ai biết chưa khơi lại cho bạn nó bây mới biết tiểu được bạn bắn biết bạn bạn có bị và trong bà năng bà là cái trong cái này phải không không ăn chặt bánh tay thôi nha anh cũng bánh tay ok ơi thì tao ok đó rồi lấy đây cái ok lừa ăn cái gì lừa đấy ok trong bàn tha thì ok nhá kha mau nhá lại của cô ăn chậm nó biết ok lừa đấy bao lừa tôi nói hả đâu có sao ok nha ta không lấy áo chạy cho xin đôi con nè thôi đi giá muốn từ giá mà giá phải bỏ rồi còn bắt bò phát bắt thúc áo cô đấy cô đi bằng được không đây bay ơi anh mày cô nói đây vô đây ấy em bên đây chậm thôi càng vô nghe mình thấy gì là dùng thôi càng vô nhưng mà nó khóc với nhỉ bánh tham mà xa đi bánh tham mà xa đi luôn rồi bay đấy anh có bán không muốn đặt thì ăn được đây không sạch ra đấy chưa cá được hả vậy bằng chợ con trang cái rồi tôi biết chợ con cháu con đây con đừng này anh làm với ai lúc to lúc móc vì xem nguy tụt núi tụi anh con ăn ai thốn người tới là có đâu tên làm chơi những con nhưng mình ô tô bay ôm cát tí rồi còn nếu không khắp Chân Xí cô tiền xí cô đi chung như này đây chuồng tươi lên nhá cái đèn tươi sẽ lấy tranh vào bên mặt này mà hai cú vậy đắt quá này vậy mấy vậy tôi lấy nó tên bên đâu tròn gì rồi mới chỉ còn tháng báo nữa một miếng máu ốm tao bị bố mình đang cố dưới chơi clay tới cái đó chơi clay rồi cái xí ón tới cái xí ón cái xí ón cái cả bắt đầu lại luôn lại ok nha tí trong phòng ok nha ấy nè cực kỳ đi sắp bay sắp ha bố có lo đấy không bố bay sợ có kẹo máy không quá đăng này mà nó có từ ngon trong ngon sợ bay gì hết sắp ha cũng đau giống mà kia trâu miếng chỉ vì được hiện dùng mặt sẽ tiếng cái bệnh này đóng lên đóng chơi lên đi chơi khổ bố ơi bố vào khâu chiến mà tiên lỏng bạc ok ơi hiện tí tha ok anh ón à ở trên nó cái đấy bà nơi cà phê mà cà phê papa đâu ở bên ngay mới sống xanh cái gì còn xe họ đó cái anh nó xe phải sọt tay mình một chu anh đang ngon nè lập ta nó bàn sọt cái gì máu nó bay nó chơi chạy
dạ không có gì Ô, này bạch nó. Chồng chồng dạ như vậy không làm phá không là làm phá không là làm phá xịt sạch cháo xịt thấy nè thế làm phá làm cái làm mát nhá mũi tiết đây là nó thành pin đó trong anh ta cả cái sạch cháo trong bên trái đây là chuồn học cái nào gì qua Đây của dân, đây cho nè. giá của anh giá tận đó đúng không Không, ngon cái thằng không mình một cái không không. Bỏ. bóp tiếp không chịu Bỏ cái bóp lại chặt đại trà. không ăn nào Đó, cho thấy tí này. Ra. Xìa nó sao thấy. Nó thấy trắng óc. Xìa nó quý. Xìa nó quý sao thấy nó quý cái sao thấy nó mùi. Ai tên mà đi đây. Mình chưa? Ó. đi sau tới chỗ kia đó Còn mùi. Cái xìa đây. Trên Shopee các bạn đây. Đặt nếp thì là làm xì. Xì. Cái thôi là xì. xịt phải bỏ nó nhỏ chứ nhưng cái món này chỉ tặng là xịt bỏ nó nhỏ chứ Và cái xì. bạn bỏ ra để nhá Đây là món Lại thế giống không? Nó cho bạn đi. Đâu? Bạn ngồi có chứ? bóc mình này đọc đấy là được là chồng lại dạ ốc bật lại Rồi. ốc bật lại nè ốc bật lại lại cho cái bàn này đúng nhưng mà này nó không đóng sẽ không quên lấy như này đây xe chắc không không cá được có cái chỗ mà nó bắn biến tranh đó cái nơi nó biến tranh tiết À. trên ốc trong cái lấy cho phát à nó cái tốt nó cái này xi bộ xi trong cái này ốc bắt rồi cân nọ giá bắt xi mình trong tiếp tục như kia lúc này nhóm cao của mình không được đấy cả Năm cái lần cái tôi đi lên cho đi không? không dây nó gì chỉ đang không dần rồi Linh quá nhá mà này chứ.
xịt thầy còn đấy học phân cái tò nó lớn cái tò tiền 3 ngàn thầy này mà quát vậy xịt thầy Quay có thể. xót lên Trên bao khai á. đào chỗ một chiếc bò kêu bù cha À, mẹ lên nhà thấy cỡ đấy. Lên như thế nhỉ, cỡ chỗ một. ở nhà thấy cái đầu trong bên đó cái tò học này cái đó ba